Tự dưng nửa đêm nhà mình bị cúp điện mất tiêu. Mình vừa định bụng ra ngoài xem cái cầu dao thế nào thì bỗng dưng trước mắt mình hiện ra mấy dòng chữ chạy ngang. Ê, đừng có ra ngoài nha, ra là tạch luôn đó. Tay mình ụt một cái rụt vội về luôn. Sao tự dưng trước mắt mình có chữ vậy? Chẳng lẽ dạo này mình cày việc nhiều quá nên bị hoa mắt rồi ta? Gì mà nạn nhân cuối cùng của vụ án mạng hàng loạt nữa chứ? Họ đang nói mình đó hả? Ui cha, anh bạn này bật mốt thông minh rồi kìa. Đúng là vậy mà. Nhà tự dưng mất điện. Không thể nào mà lao ra kiểm tra cầu dao liền được. Đây là chiêu quen thuộc nè. Chiêu bài đó đó. Đúng. Anh bạn này còn non hơn cả em bé ở tầng trên nữa. Mấy lời này là mình hơi tỉnh táo một chút. Nhà mình là chung cư mới tinh, chắc chắn là không có chuyện dây điện bị cũ rồi. Sao tự dưng lại bị nhảy cầu dao nhỉ? Mình dán mắt vào cái lỗ nhìn trộm ngoài cửa. Hành lang tối om. Đang làm gì ngoài đó vậy ta? Nhìn qua cái lỗ đó thì thấy được gì chứ? Bọn xấu xa đang mai phục ở phòng điện đó. Thấy họ nói người xấu không có ở ngoài cửa. Mình thở phào nhẹ nhõm, khóa cửa cẩn thận lại. Mình ngó thử xem tiền điện còn bao nhiêu. Ban đầu, mình vẫn còn hơi nghi ngờ mấy cái dòng chữ kỳ lạ này. Cho đến khi mình thấy điện thoại báo, tiền điện còn có hơn 50.000. Vậy thì chỉ còn một khả năng thôi. Kẻ xấu đã tắt ngóm cầu dao nhà mình để dụ mình ra ngoài, rồi sửa đẹp mình luôn. Lúc này, mình hoàn toàn tin vào những gì mấy dòng chữ đó nói. Đừng có lề mề nữa anh bạn ơi. Mau gọi chị Đại có võ công cao cường đến cứu đi. Hy vọng là cầu cứu thành công. Để thay đổi số phận. Hóa ra lần trước mình chớt là do tự mình ra phòng điện kiểm tra nên mới gặp nạn. Mình vội vàng lấy điện thoại ra, nhắn tin cho bạn gái Liễu Như Yên. Nhà bị cúp điện rồi, mình ở nhà một mình hơi sợ. Bạn gái Liễu Như Yên của mình ngoài xinh đẹp ra, còn có một đặc điểm nữa, đó là Lê Vân võ thuật mắc pin. Khét như hồ nhất vì vậy đó. Bé yêu ơi, em cứ đợi anh nha. Anh qua liền đây. Cuối cùng anh bạn này cũng nhắn tin cho nữ chính rồi. Tới rồi. Anh bạn này tạch rồi. Nữ chính khóc bánh nóc luôn. Còn giúp cảnh sát tìm manh mối nữa. Kẻ xấu này cũng ác ghê luôn. Toàn ra tay vào đêm mưa rồi xử mấy anh con trai không à. Chỉ xem mấy cái phim tài liệu do ai làm thôi mà mình đã thấy rợn tóc cái rồi đó. Qua mấy lời của họ, mình nhanh chóng nhận ra bạn gái Liễu Như Yên của mình đang muốn tái hiện lại vụ án nữ chính trong phim tài liệu đó. Còn mình thì là nạn nhân cuối cùng của vụ án mạng hàng loạt mấy năm gần đây ở thành phố này. Và vụ án này mãi 15 năm sau vẫn chưa tìm ra hung thủ. Hung thủ còn cao tới 2m4 nữa chứ. Mê mơn, người cao 2m4 chắc dễ lần ra lắm mà ta. Hơn 10 phút sau, hành lang có tiếng động. Màn hình điện thoại sáng lên liền. Là tin nhắn của Liễu Như Yên. Anh tới rồi bé yêu ơi. Em mở cửa đi. Nhìn qua lỗ nhìn trộm, đúng là Liễu Như Yên thật. Mình mới dám mở cửa. Bé yêu ơi, em không sao chứ? Trong nhà tối om, nhờ ánh trăng, mình thấy được vẻ mặt lo lắng của Liễu Như Yên. Vây, nữ chính xinh quá trời luôn. Đúng vậy đó, nữ chính trong phim tài liệu vừa xinh đẹp lại vừa thông minh nữa. Mà còn tình cảm nữa chứ. Bé yêu ơi, chắc là bị nhảy cầu dao nên mới cúp điện đó. Em kiểm tra xem mấy cái dây điện trong phòng có bị gì không nha. Anh ra phòng điện xem thử sao. Mình gật đầu. Liễu Như Yên vừa đi, mấy dòng chữ lại hiện ra. Không ổn rồi, nữ chính ra ngoài rồi. Nam chính gặp nguy hiểm rồi. Anh bạn ơi, chạy mau đi. Kẻ xấu đang trên đường tới đó. Thấy mấy dòng chữ nhắc nhở, mình nhanh chân chạy về phòng ngủ, khóa cửa lại. Tiếng bước chân nặng nề càng lúc càng gần. Kẻ xấu bắt đầu thượng càng chân hạ càng tay với cái cửa. Một lát sau thì cửa bị banh luôn. Qua khe hở, mình thấy trước mắt mình sừng sững một bóng đen cao hơn 2 mét. Tay cầm một cây búa nhìn ghê răng, lưỡi búa đỏ lòm dưới ánh trăng lạnh lẽo. Bắt được cậu rồi. Rồi hắn ta như một con quỷ dữ lao về phía mình. Mình không kịp né tránh luôn. Mình chắc rồi, vẫn không thoát được. Cái kết trở thành nạn nhân cuối cùng của vụ án mạng hàng loạt. Ánh sáng trắng lóe lên, giây tiếp theo tay mình lại đặt lên tay nắm cửa. Mình lại quay về rồi. Giống như một trò chơi vậy, tạch là hồi sinh. Chơi lại từ đầu, mình rụt tay về. Rồi lại quay người đi vào phòng ngủ. Anh bạn này không có ra ngoài. Tuyệt vời, có não rồi đó. Anh bạn này có hy vọng rồi. Nhưng mà máu của anh bạn này tụt hơi nhiều à nha. Mình nghi thanh máu của anh bạn này chắc chỉ có 1 cm thôi. Mấy dòng chữ lần này hình như có gì đó khác với lần trước. Chẳng lẽ những thay đổi mình tạo ra sẽ ảnh hưởng đến diễn biến câu chuyện của nhân vật sao? Giống như lần trước Liễu Như Yên tới vậy đó. Diễn biến câu chuyện bị quay ngoắt luôn. Mấy dòng chữ cũng bắt đầu cập nhật. Mình lấy điện thoại nhắn tin cho Liễu Như Yên. Liễu Như Yên cũng y như lần trước. Bé yêu cứ ở nhà đợi anh nha. Anh qua liền đây. Trong lòng mình bắt đầu tính toán toàn bộ chuyện này. Mình nhớ là mình cũng đâu có đụng chạm gì tới ai đâu. Thậm chí còn chưa từng gặp ai cao hơn 2 mét nữa. Kẻ xấu đã nhắm mình từ lúc nào vậy ta? Nhớ lại cái bóng dáng cao hơn 2 mét của hung thủ. Cái tiếng rít lên trong ánh trăng. Lưng mình tự dưng lạnh toát.
Mồ hôi lạnh ứa ra, lo lắng sờ sờ cổ mình. May quá, vẫn còn. Lần trước là Liễu Như Yên ra phòng điện, để mình ở nhà một mình, tạo cơ hội cho kẻ xấu, nên mình mới bị xử. Mình từng đọc tin tức rồi. Hung thủ chỉ ra tay với đàn ông thôi. Vậy thì Liễu Như Yên là phụ nữ, không nằm trong phạm 6 tấn công của hung thủ. Hơn nữa, Liễu Như Yên vò công đầy mình. Có cô ấy ở đây, hung thủ chắc chắn sẽ không dám manh động. Lúc này ngoài cửa có tiếng động. Mình biết là Liễu Như Yên tới rồi. Bé yêu ơi, em không sao chứ? Mình lắc đầu. Lời của Liễu Như Yên cũng y chang lần trước. Cô ấy xác nhận mình không sao rồi chuẩn bị ra ngoài. Lần này mình giữ cô ấy lại. Đừng đi mà, ở lại với em đi. Không đi thì cứ tối om thế này cũng không ổn. Trễ thế này rồi, chắc chắn là bên quản lý cũng không ai qua sửa đâu. Không sao đâu anh, có điện hay không cũng không quan trọng. Chỉ cần có anh ở bên em là được rồi. Mình khóa cửa cẩn thận, kéo Liễu Như Yên vào phòng. Anh bạn này lại không ra rồi nè. Không giờ nữ chính. Biết đâu anh bạn này thật sự có thể sống sót đó. Nếu mình và Liễu Như Yên cùng ra phòng điện, vậy thì mình có còn chất nữa không? Mình không biết Liễu Như Yên có thể hồi sinh không nữa, nên mình không dám dễ dàng thay đổi diễn biến câu chuyện. Cách an toàn nhất là cả hai chúng mình không ai ra ngoài hết. Cứ yên lặng đợi đêm này qua đi thôi. Ủa, kẻ xấu ở bên cửa sổ nhà bếp kìa. Không lẽ cả hai người đều tạch hết sao? Lúc mấy dòng chữ hiện ra, mình cũng nghe thấy tiếng động bên ngoài. Hình như có ai đó ở ngoài. Liễu Như Yên ra hiệu xịt, bảo mình đừng có gây ra tiếng động, kêu mình trốn kỹ vào. Còn cô ấy thì nhẹ nhàng ra ngoài xem thế nào. Rồi bên ngoài truyền đến tiếng đánh nhau ầm ầm. Mình không khỏi lo lắng cho tình hình của Liễu Như Yên. Mình không hiểu sao trong giấc mơ này lại không gọi cảnh sát nhỉ. Chắc là sợ đứng hình luôn rồi. Mấy dòng chữ chạy ngang làm mình tỉnh cả người. Đúng là mình bị đứng hình thật. Chỉ nhớ là có Liễu Như Yên bảo vệ mình, mà quên đánh mất chuyện gọi cảnh sát. Mình mò điện thoại trong túi quần, nhắn tin cầu cứu liền. Khoảng 10 phút sau, nghe một tiếng âm rất lớn. Có người rớt xuống đất bịch một cái. Lòng mình thót tim. Bắt đầu thấy hơi sai sai rồi. Rồi có tiếng bước chân lạch bạch tiến về phía phòng ngủ. Mình nín thở, dán mắt vào cửa phòng ngủ. Kẻ xấu đứng ngay ở cửa, giống như ông kẻ đòi mạng vậy. Bắt được cậu rồi. Kẻ xấu đổ cái thứ dầu nóng bỏng cả tay lên đầu mình. Da thịt mình xèo một tiếng, bốc khói xì xèo. Tiếp theo là cơn đau thấu tim gan. Trời ơi, kẻ xấu này kinh dị quá đi. Nhìn qua màn hình mà mình còn thấy đau muốn xỉu luôn á. Ghê quá trời. Vậy mà dám dùng dầu nóng xử người ta tới nơi tới chốn luôn. Không biết bị hành hạ bao lâu, mình mới tắt thở. Ánh sáng trắng lóe lên, mình lại quay về cái khoảnh khắc mở cửa đó. Cái cảnh hành hạ trước khi chớt làm mình tê dần hết cả người. Đứng ngơ ngác trước cửa mà đã chớt 2 lần rồi đó. Chẳng lẽ mình số nhọ không thể nào thoát khỏi móng vuốt của ác quỷ này sao? Đây là vụ xử lý tàn nhẫn nhất mà mình từng thấy luôn á. Khó mà tưởng tượng được anh bạn này đau đến cỡ nào. Khổ thân bị dầu nóng thiêu sống. Mình nấu ăn mà bị dầu bắn trúng tay một chút thôi là mình đã la hoái cả buổi rồi đó. Hơi kỳ lạ à nha. Sao kẻ xấu không xử luôn nữ chính nhỉ? Chỉ xử nữ chính xỉu ngang thôi. Thấy lần trước Liễu Như Yên không sao, mình cũng yên tâm phần nào. Nhưng mà nghĩ lại vẫn thấy hơi khó tin. Lần đầu tiên thấy trùng cuối có nguyên tắc vậy luôn á. Đằng nào ra ngoài cũng tạch, trốn trong nhà cũng đi. Vậy thì thả liều một phen còn hơn, để kiếm thêm cơ hội thoát thân. Mình quay người đi về phía nhà bếp. Lần trước kẻ xấu chui vào từ ban công bếp đó. Lần này nhân lúc kẻ xấu còn đang mai phục ở phòng điện, mình nhanh như chớp chạy ra hành lang để tạo khoảng cách thời gian. Anh bạn này lại lanh lợi ra rồi nè. Sao anh bạn này biết kẻ xấu lát nữa sẽ từ đây mà vào vậy? Mình hơi nể cái ích của anh bạn này đó nha. Anh bạn này còn biết ngụy trang tạo ra vẻ như đang trốn trong phòng ngủ nữa chứ. Leo qua cửa sổ xong, mình khom lưng từ từ đi lên cầu thang. Cuối cùng trốn vào cái phòng chứa đồ. Mình lấy điện thoại ra nhắn tin cầu cứu khẩn cấp. Đồng thời mình cũng nhắn tin cho Liễu Như Yên. Nhà có kẻ xấu, mau gọi cảnh sát đến cứu em. Em trốn rồi. Em trốn ở đâu vậy? Anh qua tìm em liền đây. Mình nhắn cho Liễu Như Yên. Em đang trốn trên các xếp ở tầng 30. Khoảng 15 phút sau, mình nghe thấy tiếng bước chân ngoài hành lang. Chẳng lẽ là Liễu Như Yên dẫn người đến cứu mình sao? Mình vừa định nhắn tin hỏi Liễu Như Yên, cánh cửa phòng chứa đồ bị mở ra. Mình sợ đứng hình luôn. Sao có thể như vậy được? Kẻ xấu sao lại biết chính xác vị trí của mình vậy nè? Chẳng lẽ mình đã bỏ sót bước nào sao? Sao lần này lại tìm tới nhanh như vậy chứ? Anh bạn này bị lộ từ lúc nào vậy ta? Mình lại chớt nữa rồi, bị trùng cùi ném từ tầng 30 xuống. Mình lại lạc vào một không gian toàn ánh sáng trắng. Chắc chắn là có gì đó không đúng ở đây. Mình đã bỏ lỡ cái gì rồi? 3 lần chớt trước đó cứ lần lượt hiện ra trước mắt mình. Trong nỗi sợ hãi tột độ, mình hoàn toàn bỏ qua rất nhiều chi tiết.
Lúc này mình đã nhớ ra hết rồi. Mỗi lần đối mặt với tử thần, Liễu Như Yên đều không có ở bên mình. Hơn nữa, sự xuất hiện của Liễu Như Yên chỉ làm mình lên đường nhanh hơn thôi. Liễu Như Yên là nhân vật chìa khóa hay là tay sai của trùng cuối? Mình lại quay về điểm xuất phát. Lần này mình nhất định phải tìm cách thoát nạn mới được. Mình dứt khoát lấy điện thoại báo cảnh sát. Còn nhấn mạnh là bên ngoài có trùng cuối của vụ án mạng hàng loạt nữa. Hy vọng lần này có thể yên vị đợi cảnh sát đến cứu. Rồi mình tiếp tục chuồn em từ ban công bếp. Trước khi đi mình còn thủ theo một con dao gọt trái cây nữa. Cầu mong anh bạn này có thể bình an vô sự. Nhìn cái dáng vẻ này, trong mắt còn có sát khí nữa. Chắc là định khô máu với trùng cuối rồi. Mình vẫn làm y như lần trước. Leo qua ban công và hành lang xong, liên lèn qua căn hộ bên cạnh. Lúc này Liễu Như Yên gửi tin nhắn tới. Anh bạn ơi, mau trốn đi. Bên đó có kẻ xấu đó. Em qua liền đây. Ủa, sao lần này Liễu Như Yên lại chủ động tìm mình vậy nè? Mình còn đang ngơ ngác. Tin nhắn lại tới. Liễu Thất chính là kẻ xấu đó. Anh tìm cách trốn lên sân thượng đợi em nha. Sao có thể? Liễu Thất là em gái của Liễu Như Yên mà. Mới có 10 tuổi thôi à? Trùng cuối 10 tuổi à? Trước mắt mình hiện ra khuôn mặt của Liễu Thất. Cậu bé đúng là không có hoạt bát như mấy bạn cùng tuổi. Cả ngày im thìn thít. Thích đọc mấy tiểu thuyết trinh thám. Không thì lại hì hục nhờ Liễu Như Yên làm cho mấy món đồ chơi cơ khí. Nhưng mà trùng cuối 10 tuổi à? Chắc chắn là không thể nào. Mình không trả lời tin nhắn của Liễu Như Yên. Dù sao thì trong mắt mình, cậu bé vẫn có rất nhiều điểm đáng nghi. Không ổn rồi, trùng cuối tới rồi. Nguy hiểm, kẻ xấu còn 30 giây nữa là tới chiến trường rồi. Anh bạn ơi, chạy mau đi. Không chạy nữa là toang đó. Trong mơ hồ, mình cũng nghe thấy tiếng bước chân từ hai phía hành lang. Một bên tiếng bước chân dồn dập, giống như đang chạy lên trên. Một bên tiếng bước chân nặng nề, từ từ đi xuống cầu thang. Điện thoại mình lại sáng lên. Anh bạn ơi, tin em đi. Hành lang không an toàn đâu. Em đợi anh ở sân thượng, Liễu. Ủa, sao Liễu Như Yên biết tình hình của mình vậy? Còn biết rõ là mình đang đi nữa chứ? Tiếng bước chân nặng nề càng lúc càng gần mình hơn. Mình nghe rõ tiếng tim mình đang đập thình thịch luôn. Anh bạn ơi, chạy mau đi. Còn đứng hình làm gì nữa? Mau lên sân thượng đi, mau. Mấy dòng chữ cũng bảo mình lên sân thượng. Vậy thì tiếng bước chân vội vã lên lầu vừa rồi là của Liễu Như Yên, còn người đối diện chính là... Quả nhiên, cái bóng đen quen thuộc xuất hiện trước mặt mình. Bắt được cậu rồi.